Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một em túi thỏ rất đẹp luôn, rất dễ thương. Chiếc túi này có chiều ngang là khoảng 30 cm đó các bạn. Chiều ngang ở miệng túi khoảng 30 cm. Chiều cao 31 cm. Xinh lắm các bạn. Bên trong mình có lót túi nè, có dây kéo, có ngăn kéo phụ luôn. Mình sử dụng sợi macrame 2mm nên thao tác xong thì đứng túi lắm các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị 3 cuộn sợi macrame 2mm. Màu xanh là mình sử dụng nhiều nhất các bạn, là mình móc cái phần thân túi. Còn màu nâu sữa và màu trắng là mình đi cái phần trang trí thỏ hen. Màu trắng là mình sử dụng ít nhất. Để móc cái sợi macrame này thì chúng ta sử dụng kim móc 3.0 nha các bạn. Các bạn cũng chuẩn bị một lót túi may sẵn như thế này. Có dây kéo, bên trong cũng có ngăn phụ nữa các bạn. Lót túi này có chiều ngang là khoảng 32 cm nha các bạn, và chiều cao là 34 cm. Các bạn cũng chuẩn bị kim khâu len nè, 2 mắt của em thỏ nè, và 1 mét ống nhựa này để chúng ta làm cái phần quay các bạn. Ống nhựa này có đường kính khoảng 0,8 mm. Và các bạn cũng chuẩn bị súng bắn keo nha. Các bạn cũng chuẩn bị thêm một ít len như thế này nè, để mình trang trí hoa hồng và những cái hoa nhỏ nhỏ xung quanh để cho nó nổi bật chiếc túi lên đó các bạn. Các bạn nhớ chuẩn bị kim và cước khâu nữa nha, để mình may lót túi vào. Mình tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên thì mình sử dụng màu nâu sữa. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Rồi chúng ta sẽ gầy lên 24 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đã được 24 bính rồi các bạn. Bây giờ mình lên một bính và các bạn sẽ quay kim lại. Mình đâm kim vào bính số 24 nè. Các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. 1 mũi đơn nè, 2 mũi đơn nè. Các bạn sẽ hình dung là ở hai đầu này mình đi mỗi một đầu là 4 mũi đơn chung chân. Nhưng chúng ta đi trước 2 mũi, sau đó đến cuối hàng chúng ta đi thêm 2 mũi nữa ha. Còn ở phần giữa này thì các bạn sẽ đi 22 mũi đơn. Nhưng mình có chèn màu chỉ màu trắng vào ha. Bây giờ chúng ta đi nè. Các bạn đi 2 mũi đơn rồi, mình dùng kim đánh dấu trở lại. 4 mũi ở phần đầu này mình đánh dấu để mình tăng đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4. Ở mũi đơn thứ 5 thì các bạn chỉ đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Mình không có kéo chỉ qua nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ nối sợi chỉ màu trắng vào. Đây. Lúc này các bạn lại kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi. Các bạn sẽ nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa đi theo. Sau đó mình sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng này các bạn. Bắt đầu mình đếm nè. 1,
2, 3. Các bạn nẹp luôn cái sợi chỉ, cái đầu sợi chỉ màu trắng vào nha. 3 rồi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ở mũi số 12 thì các bạn chỉ đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Rồi, các bạn vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước. Sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi chúng ta tiếp tục đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. 1, 2, 3, 4, 5. Còn một bính cuối cùng. Các bạn sẽ đi 4 mũi đơn chung chân vào đây. 1, 2. Khi các bạn đi 2 mũi thì các bạn vắt cái sợi chỉ này, cái sợi chỉ mà chúng ta khởi tạo đó, để qua một bên. Rồi mình lại đi phía bên đây nè các bạn, 2 mũi nữa. Chứ các bạn để im như vậy mình đi thì tạo một cái khoảng trống ở giữa này không đẹp nha. Bây giờ các bạn để qua. Mình sẽ đi 2 mũi nữa. Rồi, lúc này các bạn lại dùng kim đánh dấu 4 mũi ở phần đầu này. Rồi, mình đi sợi chỉ màu nâu sữa này, 22 mũi đơn. Mình đi đến cuối hàng. Sau đó các bạn sẽ đi thêm 2 mũi đơn vào chung chân, vào cái mũi bắt đầu chúng ta xuất phát đó. 2 mũi nữa mình kết vòng. Như vậy mình đã hoàn thành vòng 1. Các bạn chỉ nối chỉ ở một bên của nối chỉ màu trắng này, ở một bên thôi. Còn bên đây thì chúng ta đi màu nâu sữa bình thường. Rồi, bây giờ đến cuối vòng 1. Ở cuối hàng các bạn nhớ đi 2 mũi đơn chung chân vào nữa để thành 4 mũi đơn chung chân ở phần đầu nha các bạn. Rồi các bạn sẽ kết vòng bằng 1 mũi trượt. Rồi các bạn sẽ đánh dấu 2 mũi chúng ta vừa đi nữa là ở phần đầu này 4 mũi nè. 1, 2. Cái phần này là nơi tiếp giáp nha các bạn. Rồi 3, 4. Bây giờ các bạn lên một bính. Đối với mẫu túi này thì chúng ta không có đi tròn vòng mà các bạn quay ngược lại. Quay cái mặt trái lại nè. Đó. Các bạn sẽ đi vòng 2. Ở vòng 2 thì các bạn sẽ đi mũi V nha, 2 mũi chung chân. Các bạn nhớ ở vị trí này không phải là một mũi nha, các bạn bỏ nó đi. Chúng ta sẽ đi ở 2 chân mũi này nè. Do mình lật ngược lại nên các bạn thấy ở vị trí này nếu các bạn đi thì nó sẽ dư mũi nha. Rồi các bạn đi ở vị trí này nè, mũi V tức là 2 mũi đơn chung chân. 1 nè. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra đi. 2 nè. Rồi mình lại đi ở vị trí kim đánh dấu. 1 mũi V nữa là các bạn đã được 4 mũi đơn rồi ha. Đến cuối hàng mình đi thêm 2 vị trí này nữa thì chúng ta sẽ được 4 mũi nữa là thành 8 mũi đơn ở vị trí 2 đầu. Sau khi đi xong thì mình đánh dấu. Rồi, các bạn sẽ đi 22 mũi đơn. Các bạn đếm mỗi mũi một chân như thế này. 1 nè, 2 nè, 3 nè. Rồi, các bạn sẽ đi đến ở phần đầu này chúng ta gặp nhau ha. Rồi, sau khi các bạn đi 22 mũi đơn rồi, các bạn gỡ kim đánh dấu ra. Mình đang ở vòng 2 nha các bạn. Mình đi ở phần đầu này 4 mũi đơn thì mình đi mũi V sẽ thành 8 mũi. Đây, mũi V đầu tiên. Các bạn dùng kim đánh dấu trở lại nha. Mũi V thứ hai. Các bạn gỡ kim ra luôn đi cho dễ đi ha. Rồi, mũi V thứ ba. 2 mũi đơn chung chân. Rồi mũi V thứ tư. Rồi các bạn đánh dấu trở lại là ở phần đầu này mình có 8 mũi này các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bây giờ các bạn đi ngược lại nè. Mình đi thêm 5 mũi đơn
màu nâu sữa. Rồi chúng ta sẽ kéo cái sợi chỉ màu trắng lên. 1 nè, 2, 3, 4. Ở mũi thứ 5 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Rồi, sau đó mình thả cái sợi chỉ màu nâu sữa xuống. Mà các bạn để vào bên trong nha, để mình tiếp tục nẹp theo đến đi đủ 12 mũi đơn màu trắng thì mình lại đi màu nâu sữa tiếp. Đây, các bạn ở mũi thứ 5 nè, sau khi các bạn đi mũi tăng rồi, bây giờ mình đi 5 mũi, các bạn kéo sợi chỉ màu trắng qua. Bây giờ mình sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng. 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mũi thứ 12 thì các bạn lại quấn chỉ kéo lên. Và mình sẽ vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước. Rồi kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Mình lại đi 5 mũi đơn màu nâu sữa các bạn. 1 rồi, 2, 3, 4, 5. Rồi mình gỡ kim đánh dấu ra. Mình đi 2 mũi V ở cuối hàng. Mũi V thứ nhất. Rồi mũi V thứ hai. Rồi mình kết vòng. Các bạn đâm kim qua chân mũi đầu tiên nè, kéo chỉ trượt qua. Các bạn nhớ đánh dấu trở lại nha. 1, 2, 3, 4 nè. Ở vị trí này nè, các bạn dễ tính một mũi lắm nha. Ở đây không phải, đây là nơi tiếp giáp của phần chúng ta kết hàng. Các bạn lên một bính. Bây giờ mình lên vòng 3. Các bạn cũng sẽ xoay ngược lại cái mặt trái nè. Đây không phải là một chân mũi nha các bạn. Đây nè, các bạn bắt đầu đi từ đây nè, 1, 2, 3, 4 nè. Mình sẽ lên vòng 3. Vòng 3 thì các bạn sẽ đi là 1x 1v. Đây là 1x nè. Rồi, mũi V nè. 2 mũi đơn chung chân. Rồi 1x nè. Gỡ kim ra. Ngay vị trí kim đánh dấu các bạn sẽ đi mũi V. Thì ở vòng 3 phần đầu này các bạn sẽ có là 12 mũi ha. Bây giờ mình có 6 mũi trước rồi. Các bạn đánh dấu trở lại. Rồi đi 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4. Ở mũi thứ 5 các bạn quấn chỉ kéo lên. Sau đó thả cái sợi chỉ màu nâu sữa xuống nè, kéo cái sợi chỉ màu trắng lên. Kéo qua. Và nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào. Mình đi 12 mũi đơn màu trắng. Mình đang ở hàng thứ 3 nha các bạn. Và mình đi 12 mũi đơn màu trắng. Bây giờ mình đi đến mũi số 12 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Và vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước. Các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi chúng ta đi tiếp 5 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi các bạn sẽ đi 1x 1v. Gỡ kim đánh dấu ra, các bạn đi 1x nè, 1v nè, 2 mũi đơn chung chân thì mình gọi là mũi V nha các bạn. Rồi lặp lại 1x, 1v. Tương tự như vậy chúng ta đi 1x 1v, 1x 1v nữa. Rồi các bạn đi 22 mũi đơn màu nâu sữa đi. Cuối hàng chúng ta cũng lặp lại 1x 1v, 1x 1v và mình kết vòng. Chúng ta kết thúc vòng 3. Đến cuối vòng 3 các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Mình lên một bính. Mình bắt đầu lên vòng 4 thì các bạn lật ngược lại. Và các bạn sẽ đi là 2x 1v ở phần đầu này ha. 1x nè. 1x rồi 2x nè. Các bạn đi mũi V. 2 mũi đơn chung chân. Rồi tiếp tục các bạn lại đi 2x 1v nữa. 1x nè. 2x. Và mình gỡ kim đánh dấu ra ngay vị trí kim đánh dấu các bạn sẽ đi mũi V. Rồi đánh dấu trở lại. Các bạn tiếp tục đi một hàng 22 mũi đơn
Và các bạn đi đến phần đầu này chúng ta cũng sẽ đi là 2x 1v nè, 1x 2x đi mũi V, 1x 2x đi mũi V, và chúng ta lặp lại đến kim đánh dấu phía bên đây và đi 5 mũi đơn. Đến đây đi chúng ta gặp nhau các bạn. Rồi đến đây các bạn đi mũi đơn thứ 5 của màu nâu sữa thì các bạn chỉ kéo chỉ lên thôi. Sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi các bạn nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa, chúng ta sẽ đi 12 mũi đơn. Đi đến mũi số 12 thì các bạn kéo cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước nha. Kéo cái sợi chỉ màu trắng ra rồi chúng ta sẽ đi tiếp màu nâu sữa, 5 mũi đơn màu nâu sữa. Và đến cuối hàng này các bạn lại đi 2x 1v nè, 1x 2x 1v, 1x 2x 1v. Và mình kết vòng hàng thứ tư luôn nha các bạn. Kết thúc hàng thứ tư mình lên hàng thứ 5 các bạn. Các bạn lên một bính ha, mình xoay lại nha. Các bạn đi mặt trái của nó. Ở hàng thứ 5 thì các bạn sẽ đi 3x 1v. 1x nè, 2x, 3x. Rồi các bạn đi mũi V. Tiếp tục mình lại đi 3x 1v nữa. 1x, 2x, 3x. Rồi các bạn sẽ đi mũi V ở ngay vị trí kim đánh dấu. Các bạn đánh dấu trở lại. Rồi mình đi 5 mũi đơn. 1 2 3 4 mũi đơn thứ 5 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu trắng, nhưng các bạn để cái sợi chỉ màu nâu sữa vào bên trong nha. Mình sẽ nẹp lại, và sau khi mình đi 12 mũi đơn màu trắng thì chúng ta lại kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa lên đi tiếp. Bốn rồi. 5 6 7 8 9 10 11. Mũi thứ 12 thì các bạn quấn chỉ kéo lên, vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước. Rồi các bạn kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Bây giờ mình đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. Và các bạn đến kim đánh dấu thì chúng ta cũng sẽ tăng là 3x 1v, 1x 2x 3x tăng, 1x 2x 3x tăng. Và chúng ta lặp lại đến kim đánh dấu ở phía bên tay trái ha. Rồi mình đi 22 mũi đơn. Sau đó các bạn đến phần kim đánh dấu này chúng ta cũng tăng y như vậy. 3x 1v. Đến cuối hàng mình kết vòng bằng một mũi trượt nha các bạn. Rồi chúng ta tiến hành thao tác nha. Đến cuối vòng 5 thì các bạn cắt chỉ và giấu sợi chỉ màu nâu sữa luôn. Mình bắt đầu một vị trí mới các bạn. Mình đi mặt trái nên bây giờ các bạn cũng sẽ quay lại mặt trái nè. Các bạn sẽ bắt đầu một vị trí mới. Đây. Ở vị trí kế phần kim đánh dấu này các bạn. Các bạn kéo chỉ lên. Mình cũng kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa lên ha. Các bạn lên một bính. Sau đó mình đi một mũi đơn. Mũi đơn thứ 2. Mũi đơn thứ 3. Mũi đơn thứ 4. Mũi đơn thứ 5 thì các bạn sẽ kéo chỉ lên thôi. Sau đó mình nẹp cái sợi chỉ này sát vào bên trong và kéo cái sợi chỉ màu trắng lên lại. Kéo qua. Rồi các bạn cũng sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng. Mình đang ở vòng thứ 6 nha các bạn. Vòng thứ 6 có sự khác biệt là mình cắt chỉ và mình bắt đầu một vị trí mới. Rồi chúng ta đi 12 mũi đơn màu trắng đi các bạn. Rồi đến mũi đơn số 12 thì các bạn sẽ kéo chỉ màu trắng lên thôi. Chúng ta vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước luôn. Rồi các bạn kéo sợi chỉ màu nâu sữa qua. Mình lại đi 5 mũi đơn. 1 2 3. Các bạn gỡ kim đánh dấu ra cho dễ ha. 4. Và mũi thứ 5 thì bắt đầu nè. Các bạn sẽ nối sợi chỉ màu xanh vào.
Mình cũng vắt cái sợi chỉ màu nâu sữa ra phía trước. Đây, các bạn sẽ nối sợi chỉ màu xanh này vào. Ở mũi thứ 5 thì các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu xanh qua. Các bạn nhớ vắt cái sợi chỉ màu nâu ra phía. Rồi khi nối sợi chỉ màu xanh vào thì chúng ta sẽ đi toàn bộ mũi đơn mà không tăng. Các bạn đi xung quanh. Các bạn đi đến phần vị trí bắt đầu của hàng số 6 này các bạn. Rồi các bạn đi đến đây chúng ta gặp nhau ha. Rồi đến cuối hàng số 6 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt, sau đó mình lật ngược lại nha. Mình lên hàng số 7. Các bạn lên một bính nè, xoay lại. Các bạn cũng sẽ đi mũi đơn. Các bạn đi một vòng. Đến phần tiếp giáp với màu nâu sữa thì chúng ta gặp nhau ha. Rồi khi các bạn đi phần màu xanh đến vị trí tiếp giáp với màu nâu sữa thì các bạn cái mũi cuối cùng này mình kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua ha. Các bạn vắt cái sợi chỉ màu xanh ra phía trước. Rồi các bạn lại kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Mình đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. 1 2 3 4. Ở mũi thứ 5 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Do cái sợi màu nâu sữa này mình không có vắt ra phía trước là do mình còn nẹp đi đến các bạn kéo sợi chỉ màu trắng qua. Rồi chúng ta sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng. Các bạn vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào. Và mình đi đến mũi số 12 thì các bạn kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua lại, rồi mình đi 5 mũi đơn kết vòng. Là chúng ta hoàn thành vòng số 7 nha các bạn. Rồi đến cuối vòng số 7, các bạn xoay ngược lại, mình đi mặt trái nữa nha. Các bạn lên một bính nè. Và mình đi 5 mũi đơn màu nâu sữa nè. 1 2 3 4. Ở mũi thứ 5 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Mình kéo cái sợi chỉ màu trắng. Kéo qua. Rồi các bạn lại đi 12 mũi đơn màu trắng. Mình đang lên hàng số 8 nha các bạn. Mình đang bắt đầu hàng số 8. Rồi khi các bạn đi 12 mũi đơn màu trắng, rồi các bạn đi 5 mũi đơn màu nâu sữa thì đến mũi thứ 5 tiếp giáp với phần màu xanh. Các bạn đi mũi thứ 5 thì chúng ta sẽ quấn chỉ kéo lên và vắt cái sợi chỉ màu nâu sữa ra phía trước. Rồi các bạn kéo cái sợi chỉ màu xanh qua. Rồi bây giờ nè các bạn đánh dấu. Ở phần đầu này là 20 mũi, ở phần đầu này là 20 mũi và khoảng giữa này là 22 mũi thì các bạn nhớ đánh dấu vào để mình đi cho nó chuẩn nha. Bây giờ các bạn sẽ tiếp tục đi nè. Các bạn sẽ đi là 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi sau đó các bạn sẽ đi 2 mũi nữa kép. 1 2. Rồi các bạn sẽ đi 10 mũi kép đơn. 1 2 3 4. Rồi khi các bạn đi 10 mũi kép đơn, mình sẽ xuống lại 2 mũi nữa kép. 1 mũi nữa kép nè. Mũi nữa kép thứ hai. Rồi các bạn sẽ đi 3 mũi đơn nữa để đến kim đánh dấu nè. Như vậy là các bạn đi 3 mũi đơn ở đây, 22 mũi đơn nữa là 25. Sau đó các bạn đi 3 mũi đơn nữa là 28. Bây giờ chúng ta sau khi đi 2 mũi nữa kép rồi thì các bạn sẽ đi 28 mũi đơn. Nhưng các bạn nhớ đánh dấu ở những vị trí như thế này, đánh dấu y lại ha, để mình biết đến cái vị trí mình đi mũi nửa kép, mũi đơn. Rồi bây giờ mình đi 28 mũi đơn đi các bạn, đến vị trí đây nè. 1 2 3 đây. Đó, từ bắt đầu ở đây các bạn đi qua
28 mũi đơn. Mình đang ở hàng số 8 nha các bạn. Sau khi các bạn đi 28 mũi đơn, bây giờ các bạn sẽ đi 2 mũi nửa kép. Rồi các bạn sẽ đi 10 mũi kép đơn. Các bạn đi 10 mũi kép đơn đến phần đầu này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi các bạn đi 2 mũi nửa kép trở lại. Và 3 mũi đơn. Sau đó mình kết vòng số 8. Đến cuối vòng số 8 các bạn kết vòng bằng một mũi trượt ha. Chúng ta gặp nhau ở vị trí này nha các bạn. Đến cuối hàng số 8 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt và mình lên hàng số 9. Hàng số 9 mình đi giống hệt như hàng số 8 các bạn. Các bạn cũng sẽ lật lại mặt trái nè. Rồi, các bạn đi 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi mình đi 2 mũi nửa kép. 1 mũi nửa kép. 2 mũi nửa kép. Rồi các bạn đi 10 mũi kép đơn. Ở vòng số 9 nha các bạn, sau khi các bạn đi 10 mũi kép đơn, các bạn đi 2 mũi nửa kép. 1 mũi nửa kép nè. Mũi nửa kép thứ hai. Rồi, các bạn đi 28 mũi đơn. Vị trí đánh dấu này thì các bạn cứ giữ nguyên lại để mình biết thôi, chứ là cái khoảng này mình có 22 mũi thì 3 mũi đơn ở phía bên phải, 3 mũi đơn ở phía bên trái là 6 với lại 22 là mình đi 28 mũi đơn. Rồi, sau đó các bạn sẽ đi 2 mũi nửa kép. 10 mũi đơn, 10 mũi kép đơn chứ các bạn. Rồi các bạn đi 28 mũi đơn đi, rồi chúng ta sẽ nói tiếp ha. Rồi khi các bạn đi 28 mũi đơn, bây giờ các bạn đi 2 mũi nửa kép. 1 mũi nửa kép. Mũi nửa kép thứ hai. Rồi các bạn sẽ đi 10 mũi kép đơn. Các bạn đi 10 mũi kép đơn. Sau đó chúng ta sẽ đi 1 mũi rồi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi các bạn đi 2 mũi nửa kép, 3 mũi đơn. Rồi mình sẽ nói chỉ nè các bạn. Các bạn đi đến đây thì chúng ta gặp nhau nha. Khi các bạn đi đến mũi đơn thứ 3 của màu xanh thì các bạn sẽ vắt sợi chỉ ra bên ngoài. Kéo sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi, mình đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. 1 2 3 4. Ở mũi thứ 5 thì các bạn kéo chỉ lên, sau đó mình kéo sợi chỉ màu trắng qua. Rồi các bạn sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng đến mũi số 12 thì các bạn kéo sợi chỉ màu nâu sữa qua. Và chúng ta đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. Và các bạn kết vòng ha, là mình kết thúc vòng số 9. Rồi bây giờ mình lên hàng số 10 các bạn. Các bạn sẽ quay lại ha. Mình đi mặt trái thì bây giờ các bạn lên một bính nè. Các bạn sẽ đi 5 mũi đơn, 1, 2, 3, 4 đến vị trí thứ 5 mình đổi màu chỉ. Và các bạn đi hết cái phần màu nâu sữa và màu trắng đi các bạn. Chúng ta đang ở hàng số 10 nha các bạn. Sau khi mình đi 5 mũi đơn màu nâu sữa, 12 mũi đơn màu trắng và 5 mũi đơn màu nâu sữa trở lại. Các bạn nhớ trong quá trình đổi màu chỉ thì các bạn vắt cái sợi chỉ ra phía trước nha. Riêng ở vị trí này thì chúng ta không có vắt mà các bạn sẽ nẹp vào để đến đây chúng ta đi màu nâu sữa nữa. Rồi đến đây chúng ta không có còn đi màu nâu sữa nữa thì các bạn vắt ra đây. Và mình đi 3 mũi đơn màu xanh. Sau đó các bạn sẽ đi 2 mũi nửa kép. Rồi. Các bạn sẽ đi 5 mũi kép đơn. Sau đó mình tăng 1 mũi nè, 2 mũi kép đơn nè, 3 mũi kép đơn nè, 4 mũi kép đơn nè. Và mũi kép đơn thứ 5 thì các bạn sẽ đi thêm 1 mũi nữa vào. Có nghĩa là mình tăng mũi ở vị trí. Ở phần đầu này các bạn đi 10 mũi kép đơn á, thì các bạn đi 5 mũi ở vị trí thứ 5 các bạn tăng. Chúng ta đi 1 mũi về. Và mình lại tiếp tục. Các bạn đi cho đủ 10 mũi kép đơn ha. Sau đó các bạn lại đi 2 mũi nửa kép. Chúng ta đi vòng số 10 này giống hệt vòng số 9 nhưng
các bạn tăng ở hai bên hông này để cho phần túi mình nó to lên chút xíu ha. Đến cuối vòng số 10 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Các bạn nhớ vòng số 10 mình đi giống hệt vòng số 9, nhưng chúng ta có tăng ở hai bên hông này là một mũi V nè, tức là hai mũi kép đơn chung chân. Rồi bên hông đây chúng ta cũng đi y như vậy. Bây giờ mình lên vòng số 11. Ở vòng số 11 này thì chúng ta đi toàn bộ mũi đơn, nhưng các bạn cũng sẽ tăng ở hai bên hông này. Các bạn tăng lên bên hông phải một mũi, bên hông trái một mũi. Bây giờ các bạn xoay lại nè. Các bạn sẽ đi 10 mũi đơn rồi chúng ta tăng ha. Bây giờ mình lên một bính, các bạn xoay lại. Các bạn sẽ đi 10 mũi đơn nè, 1 mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, 4 mũi đơn, 5 mũi đơn, 6 mũi đơn, 7 mũi đơn, 8 mũi đơn, 9 mũi đơn và 10 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. Rồi chúng ta sẽ đi đến phần hông bên tay phải, các bạn cũng sẽ tăng một mũi. Và đến phần chỉ màu nâu sữa, các bạn cũng đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. Đổi màu chỉ các bạn đi 12 mũi đơn màu trắng, rồi 5 mũi đơn màu nâu sữa. Sau đó mình kết vòng, chúng ta gặp nhau ở vị trí này. Đến cuối hàng số 11 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt rồi. Sau đó mình xoay lại, mình đi hàng số 12 các bạn. Ở hàng số 12 mình cũng đi toàn bộ mũi đơn. Và mình cũng tăng ở hai bên hông này. Mỗi bên hông các bạn đi một mũi V, tức là mình tăng một mũi ha. Bây giờ các bạn lên một bính. Các bạn xoay ngược lại mặt trái nè. Các bạn sẽ đi 5 mũi đơn màu nâu sữa. 1, 2, 3, 4. Mũi thứ 5 thì các bạn cũng kéo chỉ lên. Và mình để sợi chỉ nâu sữa vào trong. Kéo sợi chỉ màu trắng. Và các bạn sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng. Mình đang ở hàng số 12 nha các bạn. Hàng số 12 thì mình cũng đi toàn bộ mũi đơn. Và các bạn sẽ tăng ở hai bên hông nè. Các bạn đi 5 mũi màu nâu sữa, 12 mũi màu trắng. Những cái sợi chỉ các bạn đổi màu thì chúng ta sẽ vắt ra phía trước. Riêng ở vị trí này chúng ta không có vắt, mà mình nẹp theo cái chỉ màu trắng luôn. Và đến đây chúng ta kéo lên. Rồi mình đổi màu chỉ thì các bạn đi hàng số 12 thì các bạn sẽ đi 11 mũi đơn. Đến vị trí hông túi thì các bạn sẽ tăng. Rồi 11, mũi thứ 11 rồi các bạn sẽ đi 2 mũi chung chân. Mình tăng một mũi rồi nè các bạn. Rồi chúng ta đi đến phần hông bên phải, các bạn tăng một mũi. Ở vị trí tăng này các bạn không cố định nên chúng ta sẽ canh như thế này nè. Các bạn vuốt ra thì ở vị trí xê xích, ở vị trí này chúng ta tăng được nha các bạn, chứ không có nhất thiết là mình phải đi bao nhiêu mũi hết. Rồi các bạn đi đến phần hông có thể là 11 hoặc 12 hoặc 10 gì đó thì các bạn sẽ tăng. Rồi chúng ta tăng ở đây rồi nè. Bây giờ mình đi đến phần hông bên phải, các bạn tăng và đi đến cuối vòng. Chúng ta kết vòng bằng một mũi trượt ha. Chúng ta gặp nhau ở vị trí này. Rồi chúng ta vừa kết thúc hàng số 12. Khi kết hàng số 12 xong, các bạn lên thêm 6 hàng nữa. Và mỗi hàng chúng ta đều đi mũi V ở hai bên hông túi. Có nghĩa là mỗi một hàng thì các bạn tăng lên 2 mũi. Bên hông trái một mũi, bên hông phải một mũi, bằng cách chúng ta đi mũi V ha. Như vậy thì chúng ta lên hàng số 18. Ở vị trí này, bây giờ các bạn đi thêm 3 hàng nữa, không tăng gì hết. Chúng ta có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Và các bạn nhớ là khi các bạn kết hàng như thế này thì mình luôn đi mặt trái nha các bạn. Nè, mình đang đi như thế này nè. Đó. Thì các bạn sẽ lên một bính và xoay lại mặt trái nè. Các bạn sẽ đi 3 hàng không tăng nữa. Sau khi đi 3 hàng không tăng nữa thì tổng số hàng các bạn có là 21 hàng ha. Bây giờ chúng ta sẽ cắt chỉ màu trắng và màu nâu sữa, mình giấu sợi chỉ luôn. Từ hàng số 22 lên miệng túi thì các bạn sẽ đi toàn bộ màu xanh. Và chúng ta đi bắt đầu từ vị trí này nè các bạn. Thì mình lên thêm 30 hàng nữa ha. Là tổng số hàng mình sẽ có 51 hàng. Chúng ta đi toàn bộ màu xanh và mình cũng không tăng mũi nào hết nha các bạn. Mình cứ đi mũi đơn. Đến đây các bạn sẽ giấu sợi chỉ luôn. Giấu sợi chỉ màu trắng nè. Và mình cũng đi mặt trái y như vậy để cho nhìn nó đồng bộ nha các bạn.
Rồi, bắt đầu các bạn xoay lại nè. Rồi, các bạn sẽ kéo sợi chỉ màu xanh lên một bính. Các bạn đi ngay chân mũi đó, bắt đầu. Mình vẫn đi mặt trái y như vậy đến miệng túi luôn nha các bạn. Bây giờ là các bạn đi từ phần chỉ màu xanh lên đến trên miệng túi, tổng cộng là 38 hàng mũi đơn. Giống hệt nhau nha các bạn, số mũi bằng nhau luôn. Và lên đến phần miệng túi thì chúng ta đi thêm một hàng mũi trượt nữa nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi hàng mũi trượt nha các bạn. Mình đâm kim qua 2 sợi luôn. Rồi các bạn thực hiện đến cuối hàng ha. Chúng ta đi tròn cái vòng miệng túi. Rồi sau khi các bạn đi một hàng mũi trượt ở miệng túi xong thì chúng ta cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn, xem như mình vừa hoàn thành phần thân túi. Bây giờ các bạn sẽ thao tác phần trang trí là phần đầu của chú thỏ. Bây giờ mình đi cái phần đầu của chú thỏ nghe các bạn. Mình sử dụng màu nâu sữa nè, các bạn sẽ gầy lên 20 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rồi, được 20 bính. Các bạn lên một bính mình xoay lại, đi 3 mũi đơn màu nâu sữa. 1, 2. Ở mũi thứ 3 thì các bạn sẽ nối sợi chỉ màu trắng vào. Các bạn quấn chỉ kéo lên thôi, sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi, các bạn nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào luôn. Mình đi 14 mũi màu trắng, 14 mũi đơn nha các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ở mũi số 14 màu trắng thì mình kéo sợi chỉ màu trắng lên, nhưng mà mình không có kéo qua. Các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua, vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước và mình đi 3 mũi màu nâu sữa nè các bạn, 3 mũi đơn nha. 1, 2 và 3. Rồi, mình lên hàng thứ 2. Các bạn lên một bính xoay lại nè. Ở đầu hàng mình đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Rồi, các bạn lại đi mũi tiếp theo là mũi màu nâu sữa, nhưng các bạn quấn chỉ kéo lên thôi. Rồi, sau đó các bạn kéo cái sợi chỉ màu trắng lên và kéo qua. Rồi, mũi tiếp theo là các bạn sẽ đi màu trắng và chúng ta đi ở hàng thứ 2 này nè. Các bạn đi 16 mũi đơn màu trắng, 1 mũi rồi. Các bạn vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào luôn. 2, 3, 4, 5. Mình đang ở hàng thứ 2 nè các bạn, và mình đi ở hàng trên này là 16 mũi màu trắng. Bây giờ ở mũi số 16 thì các bạn quấn chỉ kéo lên, nhưng mà mình không có kéo sợi chỉ màu trắng qua, mà các bạn sẽ kéo sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi chúng ta đi một mũi, các bạn vắt sợi chỉ màu trắng ra phía trước luôn. Một mũi màu nâu sữa và một mũi đơn nè. Rồi ở phần mũi cuối cùng các bạn đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân màu nâu sữa. Rồi sau đó các bạn lên một bính. Ở đầu hàng các bạn cũng đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân màu nâu sữa. Và các bạn lại đi một mũi đơn nữa. Mũi thứ 2 các bạn chỉ quấn chỉ kéo lên.
Nhưng mà mình kéo cái sợi chỉ màu trắng qua, có nghĩa là ở hàng thứ 3 này các bạn sẽ đi 18 mũi màu trắng. Rồi mình vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào nha các bạn. 1 nè, 2, 3, 4, 5. Rồi, hàng này các bạn đi 18 mũi màu trắng. Và mình cũng đi 3 mũi màu nâu sữa. Một mũi đơn và một mũi V ngay chỗ này các bạn. Ở phần cuối hàng chúng ta đi mũi V. Đã cuối hàng thứ 3 thì mũi cuối cùng các bạn nhớ mình đi mũi V nha. Rồi lên một bính. Các bạn lên hàng thứ 4. Ở hàng thứ 4 thì các bạn cũng mũi đầu tiên mình cũng đi mũi V. 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn sẽ đi 2 mũi màu nâu sữa. Có nghĩa là ở đầu hàng mình đi 4 mũi. Nhưng mà mũi thứ 4 thì các bạn sẽ quấn chỉ kéo lên thôi. Sau đó các bạn kéo cái sợi chỉ màu trắng qua và nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào. Sau đó các bạn sẽ đi 18 mũi màu trắng y như hàng thứ 3. Các bạn nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào ha. Ở mũi số 18 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Rồi, sau đó các bạn sẽ kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa lên. Các bạn sẽ vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước nè. Và mình đi 4 mũi màu nâu sữa. 2 mũi đơn mỗi mũi một chân và mũi thứ 3 là 2 mũi đơn chung chân. Là mình đi mũi V đó các bạn. Ở đầu hàng và cuối hàng thì các bạn sẽ đi mũi tăng ha. Rồi, bây giờ các bạn lên một bính, xoay lại các bạn cũng đi đầu hàng là mũi V nữa. 2 mũi đơn chung chân. Rồi các bạn lại đi 1 mũi đơn nữa nè, 2 mũi đơn nè, 3 mũi đơn nè. Đến đây là màu trắng nhưng các bạn đi 1 mũi đơn nữa nhưng mà chúng ta sẽ đi màu nâu sữa luôn. Có nghĩa là ở đầu hàng các bạn đi vào là các bạn sẽ đi là 2 mũi đơn nè, chung chân, 2 rồi 3 4 5. Đến mũi thứ 6 thì các bạn kéo chỉ lên. Sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi chúng ta giảm mũi màu trắng lại. Các bạn đi 16 mũi màu trắng. Các bạn vừa đi vừa nẹp cái sợi chỉ màu nâu sữa vào ha. Mình đang ở hàng thứ 5 nha các bạn. Hàng thứ 5 thì mình giảm mũi màu trắng lại và tăng mũi màu nâu sữa lên. Thì các bạn sẽ có ở phần đầu này là 6 mũi màu nâu sữa và 16 mũi màu trắng. Ở mũi số 16 thì các bạn sẽ quấn chỉ kéo lên. Nhưng mà các bạn kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Và các bạn nhớ vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước nha. Và mình đi 6 mũi màu nâu sữa ở cuối hàng. 3 mũi rồi. Mũi thứ 4 nè. Và mũi cuối cùng các bạn đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân là thành 6 mũi. Rồi bây giờ các bạn lên một bính nè, xoay lại. Ở đầu hàng thì các bạn cũng sẽ tăng. Chúng ta đi 2 mũi chung chân. Rồi. 2 mũi rồi, mũi thứ 3, mũi thứ 4, mũi thứ 5, mũi thứ 6, mũi thứ 7. Và ở hàng chúng ta đang 2, 4, 5 rồi, chúng ta đang ở hàng thứ 6 nè. Hàng thứ 6 thì các bạn tiếp tục giảm mũi còn 14 mũi màu trắng thôi. Các bạn đi thêm một mũi màu nâu sữa vào đây nữa. Rồi, các bạn nẹp cái sợi chỉ nâu sữa vào, kéo cái sợi chỉ màu trắng lên. Rồi các bạn đi 14 mũi đơn màu trắng. Ở mũi thứ 14 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Các bạn vắt cái sợi chỉ màu trắng ra phía trước và mình kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Và mình sẽ đi là 1, 2, 3, 4, 5, 6 và mũi cuối cùng đi 2 mũi chung chân là thành 8 mũi màu nâu sữa nha các bạn. Rồi bây giờ mình lên hàng số 7. Hàng số 7 thì
số mũi màu trắng mình giảm 2 mũi và tăng 2 mũi màu nâu sữa hai bên lên, mỗi bên các bạn tăng lên 1 mũi, có nghĩa là mình đi 9 mũi màu nâu sữa hai bên, và ở giữa các bạn sẽ đi là 12 mũi màu trắng. Rồi chúng ta đi nè các bạn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi các bạn đi thêm một mũi màu nâu sữa nữa là mũi thứ 9 nè. Các bạn quấn chỉ kéo lên, sau đó mình kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi các bạn sẽ đi 12 mũi màu trắng. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Mũi thứ 12 thì các bạn quấn chỉ kéo lên nè, vắt sợi chỉ màu trắng ra và kéo sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi mình lại đi 9 mũi màu nâu sữa. Lên hàng số 8 thì các bạn quấn chỉ kéo lên nè, mình đi 10 mũi màu nâu sữa hai bên và chúng ta giảm chỉ còn 10 mũi màu trắng ở giữa. Mình lại tiếp tục giảm mũi ở hàng thứ 8 này nha các bạn. Giảm cái màu trắng và tăng cái màu sữa lên, và số mũi ở hàng số 8 thì y như số mũi ở hàng số 7, không có giảm nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta đi nè. Các bạn sẽ đi 10 mũi đơn màu nâu sữa nè. 1 rồi, 2 3 4 5 6 7 8 9 và mũi số 10 nè. Mũi số 10 thì các bạn quấn chỉ kéo lên, sau đó các bạn kéo cái sợi chỉ màu trắng qua. Rồi mình lại đi 10 mũi màu trắng các bạn, 10 mũi đơn màu trắng. Rồi các bạn lên hàng số 9. Hàng số 9 thì chúng ta sẽ đi 11 mũi màu nâu sữa ở bên tay phải, 11 mũi màu nâu sữa bên tay trái, và ở giữa mình đi 8 mũi đơn màu trắng và mình cắt chỉ màu trắng luôn các bạn. Mình bắt đầu các bạn lên 4 hàng màu nâu sữa không tăng, mỗi một hàng các bạn đi số mũi bằng với lại số mũi của hàng số 9 này. Tổng số mũi là 30 mũi mỗi hàng thì các bạn sẽ đi 4 hàng không tăng và cùng một màu nâu sữa. Đến đây thì các bạn nẹp cái đầu của sợi chỉ màu trắng luôn. Rồi, đến cuối hàng mình lên một bính và đi ngược lại 30 mũi, chúng ta đi 4 hàng giống như vậy nha các bạn. Khi các bạn đi 4 hàng mũi đơn màu nâu sữa, rồi bây giờ mình tiếp tục lên là tổng số hàng các bạn có 13 hàng rồi. 2, 4, 6, 8, 10, 12 và hàng dưới này là thành 13. Bây giờ lên hàng số 14 thì các bạn sẽ đi mũi giảm ở hai đầu. Mình đi như thế này, các bạn sẽ đâm kim xuống, kéo chỉ lên, chờ đó, tiếp tục đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Trên kim có 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo hết qua. Rồi, sau đó các bạn sẽ đi 26 mũi. Đến cuối hàng 2 mũi này chúng ta cũng đi y như đầu hàng là quấn chỉ kéo lên, chờ, quấn chỉ kéo lên, chờ, sau đó kéo qua. Lên hàng số 15 thì sau khi lên một bính các bạn quay lại, mình cũng đi 2 mũi chụm đầu là các bạn đã giảm một mũi rồi. Sau đó chúng ta đi 24 mũi đơn ở bên trong. Và đến cuối hàng mình cũng đi mũi giảm y như đầu hàng nha các bạn.
Các bạn đi tổng cộng là 10 hàng mũi giảm. Ở hai đầu chúng ta đi 2 mũi đơn chụm đầu thì nó sẽ giảm ở hai bên đây. Mỗi một hàng thì các bạn sẽ giảm 2 mũi, giảm 2 mũi thì 10 hàng. Các bạn sẽ giảm 20 mũi. Cuối cùng ở trên hàng cuối cùng này các bạn còn 10 mũi, 8 mũi ở giữa và 2 mũi chụm đầu. Rồi bây giờ mình sẽ đi mũi đơn viền xung quanh đây các bạn. Các bạn đi đến đây đi, chúng ta sẽ gặp nhau để mình nối sợi chỉ màu trắng vào nha. Do ở hàng cuối cùng này mình có 14 mũi đơn màu trắng. Bây giờ các bạn đi 12 mũi đơn màu trắng để cho nó khớp với lại phần thân á. Rồi bây giờ chúng ta đi nè các bạn. Khi các bạn đi mũi giảm ở hàng cuối cùng nè thì chúng ta sẽ đi tiếp tục. Ở phần sợi vắt ngang này các bạn đi một mũi. Rồi ở cái mũi mà chụm đầu đó thì các bạn đi một mũi nè. Rồi ngay cái phần thân của mũi đơn đó, cái phần chụm đầu đó các bạn đi một mũi nữa. Cái phần thân của cái mũi chụm đầu đó nghe các bạn. Rồi đến cái sợi vắt ngang. Đến trên cái phần mà chụm đầu các bạn đi một mũi. Rồi cái phần thân của mũi chụm đầu đó các bạn đi một mũi nữa. Rồi đến sợi vắt ngang. Rồi tương tự như vậy chúng ta đi đến cái phần chỉ màu trắng đây chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi khi các bạn đi đến hàng chỉ màu trắng này, bây giờ các bạn sẽ nối chỉ nha. Mình đi 12 mũi đơn màu trắng, do ở hàng cuối cùng này mình đi 14 mũi. Bây giờ các bạn đi 12 mũi, các bạn quấn chỉ nè. Các bạn đâm kim xuống chứ, kéo chỉ lên nè. Sau đó các bạn kéo sợi chỉ màu trắng qua. Các bạn nhớ nẹp cái sợi chỉ màu nâu theo luôn nha. Rồi mình sẽ đi 12 mũi đơn màu trắng. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và mũi thứ 12 thì các bạn quấn chỉ kéo lên. Rồi mình kéo cái sợi chỉ màu nâu sữa qua. Rồi chúng ta đi tiếp tục các bạn. Rồi các bạn đi đến ở đầu hàng này, chúng ta cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn ha. Rồi bây giờ mình đi cái phần tay thỏ nha các bạn. Các bạn sẽ lấy 2 mũi ở hàng trên và 2 mũi ở bên hông. Bên đây cũng y như vậy. Và mình canh khoảng giữa này cho nó đều ha. Bây giờ chúng ta đi nè. Các bạn sẽ kéo sợi chỉ lên. Lên một bính. Rồi các bạn đi một mũi đơn đầu tiên ngay vị trí các bạn lên một bính. Mũi đơn thứ hai. Mũi đơn thứ ba. Gỡ kim ra, các bạn đi mũi đơn thứ tư. Là mình được hàng đầu tiên. Bây giờ các bạn lên hàng thứ hai, các bạn lên một bính nha. Đầu hàng các bạn đi mũi V, tức là 2 mũi đơn chung chân. Rồi, các bạn đi 2 mũi đơn mỗi mũi một chân. Và
Mũi cuối cùng các bạn cũng đi mũi V, 2 mũi đơn chung chân. Rồi, sau đó các bạn lên một bính là mình được 6 mũi đơn rồi nghe các bạn. Sau đó các bạn quay lại, mình đi hàng thứ 3 không tăng, các bạn đi đủ 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 và mũi đơn thứ 6. 3 hàng rồi nha các bạn. Lên hàng thứ 4 bắt đầu các bạn tăng ở hai bên. Mỗi bên các bạn sẽ đi mũi V nè. Rồi mình sẽ đi 4 mũi đơn ở bên trong. 1 2 3 4. Rồi các bạn đi mũi V nè, 2 mũi đơn chung chân. Rồi mình được 4 hàng. Lên hàng thứ 5 các bạn sẽ đi 8 mũi đơn, tức là mình không tăng đó. Rồi lên hàng thứ 5 xong, mình đi 8 mũi đơn. Rồi hàng thứ 6 các bạn sẽ đi tăng ở hai bên nữa, các bạn đi mũi V. Rồi ở giữa là các bạn đi 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 và mũi cuối cùng các bạn sẽ đi mũi V, là tổng cộng mình có 10 mũi rồi. Các bạn có 6 hàng, 2 4 6 rồi. Sau đó các bạn sẽ lên 8 hàng không tăng, mỗi một hàng là 10 mũi đơn. Đó, các bạn xoay lại, chúng ta đi 8 hàng nha. Rồi chúng ta thao tác 8 hàng không tăng, chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi các bạn lên 8 hàng không tăng rồi, bây giờ mình sẽ giảm. Mình lên một bính nè, tổng cộng là các bạn đã được 14 hàng rồi ha. Mình lên hàng số 15 nè. Mình đi mũi giảm, các bạn sẽ quấn chỉ kéo lên. Rồi quấn chỉ kéo lên, trên kim có 3 sợi thì mình kéo hết qua là các bạn đã giảm một mũi rồi ha. Rồi bên trong mình sẽ đi 6 mũi đơn. Hai mũi còn lại mình cũng thực hiện mũi giảm luôn. Rồi lên một bính là mình vừa xong hàng số 15. Xoay lại các bạn cũng thực hiện mũi giảm tiếp ở hai bên. Các bạn đi 2 mũi chụm đầu. Rồi ở bên trong chúng ta đi 4 mũi, mỗi mũi một chân ha. Rồi sau đó còn 2 mũi còn lại các bạn cũng thực hiện mũi giảm luôn. Lên một bính mình vừa đi hàng số 16, bây giờ mình lên hàng số 17. Ở đầu hàng mình cũng thực hiện mũi giảm luôn. Rồi bên trong còn 2 mũi đơn, mỗi mũi một chân. 2 mũi còn lại mình cũng thực hiện mũi giảm. Lên một bính. Rồi các bạn có 2 4 6 8 10 12 14 16 17 hàng rồi. Bây giờ mình lên hàng số 18. Mình cũng thực hiện mũi giảm luôn các bạn. Còn 4 mũi thì mình chỉ đi 2 mũi giảm. Rồi các bạn kéo chỉ lên, mình cắt chỉ luôn ha. Bây giờ các bạn mới đi xung quanh mũi đơn nè. Các bạn cũng sẽ đâm kim vào chân mũi đầu tiên chúng ta xuất phát để làm cái phần tay thỏ đó. Các bạn kéo chỉ lên. Các bạn để cái mặt phải nha, rồi mình mới đi xung quanh mũi đơn nè. Mình lên một bính các bạn. Rồi các bạn sẽ đi mũi đơn như thế này. Cái phần rãnh tiếp giáp của 2 mũi đơn là các bạn sẽ đi một mũi đơn vào ở bên hông nè. Rồi tiếp tục các bạn thấy có sợi vắt ngang nè, đi một mũi đơn nữa.
Rồi phần rãnh mình đi 1 mũi đơn. Ngay sợi vắt ngang đi 1 mũi đơn. Tương tự như vậy, các bạn đi vòng đến cuối hàng, mình sẽ kết hàng là xong cái phần cái tay thỏ bên trái rồi ha. Chúng ta thực hiện cái tay thỏ bên phải luôn, y như vậy luôn. Khi các bạn làm tới phần mắt thì các bạn nhớ dán vào tờ giấy lụa như thế này, và chúng ta cắt xung quanh còn chừa một cái đường viền nhỏ nhỏ như thế này các bạn, thì nhìn mắt nó đẹp hơn ha. Các bạn dùng keo mình dán vào, sau đó các bạn cắt xung quanh chừa ra khoảng nó lộ ra bên ngoài chút xíu là được rồi. Bây giờ mình sẽ làm một cái mảnh trắng trắng như thế này, mình trang trí vào phần tay thỏ nha các bạn. Các bạn sử dụng miêu cô tông đi cho nó mịn, để mà mình dán lên nó không có bị cộm lên nhiều quá đó. Rồi, bây giờ các bạn sẽ thao tác nè. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật, sau đó lên 2 bính. Rồi xoay lại đâm kim vào bính thứ nhất, đi 1 mũi đơn. Đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật các bạn. Đi 1 mũi đơn nữa là 2 mũi đơn. Sau đó các bạn lên 1 bính. Mình xoay lại, các bạn đi 2 mũi đơn nữa. Rồi lên 1 bính. Các bạn sẽ đi 2 mũi V, tức là 2 mũi đơn chung chân nè. Là mình được 4 mũi ha. 4 mũi rồi các bạn lên 1 bính. Mình lên 8 hàng đi các bạn. Khoan, ở đây lên mấy hàng? 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Rồi các bạn lên 10 hàng. Mỗi một hàng là 4 mũi đơn. Mình không tăng gì hết á. Có bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Các bạn đi 4 mũi hàng ngang. Rồi lên 1 bính. Xoay lại. Các bạn đi tiếp tục 4 mũi nữa. Và chúng ta lặp lại y như vậy đủ 10 hàng nha các bạn. Lên 10 hàng, bây giờ mình lên 1 bính, xoay lại các bạn đi mũi giảm, 2 mũi chụm đầu. Rồi các bạn kéo qua. 2 mũi còn lại chúng ta cũng đi y như vậy. Rồi các bạn sẽ lên 1 bính và mình đi xung quanh là những mũi đơn nha các bạn. Lên 1 bính, các bạn đâm kim vào cái sợi vắt ngang này của hàng đầu tiên, 1 mũi. Ngay cái phần thân của mũi đơn là 1 mũi nữa, rồi ngay sợi vắt ngang. Rồi các bạn đi như vậy xung quanh cái mảnh này nè. Các bạn đi đến đây thôi ha. Xong rồi thì các bạn dùng súng bắn keo á, mình sẽ dán lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi phần mũi của bé thỏ này ha. Các bạn sử dụng chỉ màu đen, sợi dệt hoặc là sợi macrame 2mm. Màu đen là được nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật nè. Các bạn gầy lên 4 bính, 1, 2, 3, 4. Sau đó các bạn quay lại đâm kim vào bính số 3. Các bạn sẽ đi 1 mũi đơn. Các bạn đi mũi nửa kép vào bính số 2. Và các bạn đi 1 mũi đơn vào bính số 1. Rồi sau đó các bạn sẽ trượt vào cái vòng tròn ma thuật này nè. Rồi chúng ta cắt chỉ ha. Rồi bây giờ các bạn dùng súng bắn keo mình dán cái phần mũi vào ha. Cái phần mà nó thẳng thì mình quay lên trên nha các bạn. Rồi các bạn dùng kim khâu len mình làm cái râu mũi luôn nha các bạn. Mình sẽ đâm kim xuống cách cái mũi một hàng mũi đơn nè. Các bạn chừa để chúng ta sẽ làm cái phần râu mình kết như thế này nè. Đó. Rồi các bạn sẽ đâm kim lên hàng trên và
Các bạn đâm kim vào ngay cái vị trí mà ở mũi giữa các bạn. Ở trên đây là các bạn sẽ có 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 thì ở cái mũi giữa là hai bên đây là 2 mũi nè các bạn. Ở đây là 1 mũi nè. Thì các bạn sẽ đâm kim từ mặt trái lên. Các bạn canh làm sao cho nó đúng ngay cái vị trí đó luôn. Rồi các bạn sẽ xỏ ngược xuống. Các bạn cắt chỉ ở mặt dưới. Rồi bắt đầu các bạn xỏ kim. Hai sợi này chúng ta tạo hình râu ha, râu mũi. Đây các bạn đi cong lên như thế này. Ở sợi bên đây thì các bạn cũng kéo ra. Hai sợi nó tách ra hình chữ A các bạn. Đây. Rồi sau đó các bạn phải đâm kim ra phía trước đó 1 mũi. Sau đó các bạn lòn trở xuống. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ quay lại đâm kim vào vị trí cũ nè. Rồi kéo lên. Rồi phần râu mũi đã xong nha các bạn. Rồi bây giờ mình làm cái phần râu một bên còn lại nha các bạn. Các bạn sẽ dùng sợi dệt. Thì cái này là mình còn một ít sợi dệt kim tuyến màu đen nên mình sử dụng. Nếu các bạn có sợi dệt màu đen là được rồi. Và các bạn sắp đôi lại. Còn nếu các bạn sử dụng cái sợi macrame thì chúng ta sử dụng một sợi là được rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mình đi như thế này. Đây các bạn sẽ đâm kim vào cái vị trí mà ở phần mũi của nó đó. Cái sợi màu trắng nhiều nhất, cái hàng mà nhiều nhất đó, các bạn kéo dài ra đây nè. Các bạn sẽ lòn kim qua, mình rút ở một đầu đi. Rồi, chút xíu mình đi phần râu xong mình buộc chặt và mình đốt cho nó chắc nha các bạn. Khi các bạn xỏ lên rồi thì mình xoắn cái sợi chỉ lại. Rồi, các bạn sẽ đâm kim xéo vào bên trong nè. Rồi kéo ra. Các bạn kéo thẳng ra nè. Ở phần dưới mình lòn kim lên. Rồi các bạn cũng xoắn lại. Đâm kim xuống ngay cái vị trí mình đi một sợi rồi đó. Rồi. Các bạn sẽ kéo lên ở bên trên. Cách đó 1 hàng. Rồi khi kéo lên các bạn xoắn lại. Và các bạn đâm kim xuống nó lệch 1 hàng so với cái hàng mình đâm kim ở trong nè. Đây các bạn kéo thẳng ra và mình lên một hàng. Rồi, ở dưới này các bạn kéo ngược lại. Rồi bên trong các bạn kéo vào bên trong. Mình đâm kim ngay cái chân mũi mà các bạn vừa kéo lên đó ha. Rồi. Các bạn đi màu mè gì quẹo lên quẹo xuống vẫn được hết.
Khi các bạn xỏ xuống thì chúng ta nhớ xoắn lại. Bây giờ mình sẽ đi cái phần tay thỏ. Thì chúng ta đi như thế này. Các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn sẽ gầy lên là 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó các bạn quay kim lại. Đâm kim vào bính số 5. Các bạn sẽ đi một hàng 5 mũi đơn. Rồi lên một bính. Các bạn xoay lại ha. Mình đi tăng mũi ở hai bên các bạn. Mũi đầu tiên các bạn đi mũi V. Rồi bên trong thì các bạn sẽ đi 3 mũi đơn, mỗi mũi một chân. Và phần cuối hàng mình cũng đi mũi V nha các bạn. 2 mũi đơn chung chân. Một mũi nè, 2 mũi là mình được 7 mũi đơn. Rồi sau đó các bạn lên hàng thứ 3. Các bạn đi 7 mũi không tăng, và hàng thứ 4 các bạn cũng đi 7 mũi không tăng nha. Hàng thứ 3 và hàng thứ 4 mình đi 7 mũi không tăng. Bây giờ lên hàng thứ 5. Các bạn sẽ đi 3 mũi ở đầu hàng không tăng. Nhưng mà mình tăng mũi ở giữa. Các bạn sẽ đi mũi V ở giữa nè. Rồi 3 mũi cuối các bạn cũng không tăng, là mình đang ở hàng thứ 5. Rồi là mình được 8 mũi đơn. Bây giờ các bạn đi hàng thứ 6, thứ 7 là 8 mũi không tăng. Sau khi xong hàng thứ 6 và hàng thứ 7 thì các bạn lên một bính. Mình lên hàng thứ 8 thì các bạn sẽ đi 3 mũi đầu hàng, là mỗi mũi một chân. Và mình giảm mũi lại ở 2 mũi giữa các bạn. Đây. Các bạn quấn chỉ kéo qua, có nghĩa là mình đâm kim xuống kéo chỉ lên hai chân mũi, mình mới kéo qua một mũi là mình đã giảm một mũi rồi ha. Bây giờ mình đang ở hàng thứ 8 thì mình giảm một mũi là còn 7 mũi. Rồi lên một bính. Các bạn đi hàng thứ 9 là mình đi 7 mũi. Không tăng. Ở hàng thứ 9 là mình đi 7 mũi nha các bạn. Rồi, lên hàng thứ 10. Các bạn sẽ giảm. Ở đầu hàng mình đi 2 mũi chụm đầu lại. Đó. Rồi, các bạn sẽ đi 1, 2, 3 mũi, mỗi mũi một chân. Rồi, 2 mũi cuối cùng mình cũng đi chụm đầu lại. Là các bạn có tổng cộng 2, 4, 6, 8, 10. Các bạn sẽ cắt chỉ và mình kéo sợi chỉ lên. Bây giờ mình đi xung quanh là các bạn giấu sợi chỉ màu trắng này đi. Rồi, bây giờ các bạn bắt đầu ở giữa đây. Đó. Mình nối sợi chỉ màu nâu sữa vào. Mình đi xung quanh một hàng mũi đơn. Các bạn đi như thế này. Lên một bính nè. Rồi, các bạn sẽ đi cái rãnh giữa hai mũi đơn, hai hàng mũi đơn á, các bạn sẽ đi một mũi đơn này. Đến cái sợi vắt ngang này các bạn. Mình đi một mũi đơn. Rồi đến cái rãnh giữa đi một mũi đơn. Rồi, đến cái sợi vắt ngang ở cuối hàng này các bạn. Mình đi 2 mũi đơn chung chân. Một nè. 2. Rồi, khi các bạn đi 2 mũi ở vị trí này thì các bạn bỏ một mũi ở vị trí hàng cuối cùng nè, là mình có 5 mũi là 1, 2, 3, 4, 5. Thì các bạn bỏ chân mũi ở ngoài cùng để cho cái phần gốc này nó được tròn lại ha.
Rồi, bây giờ các bạn sẽ đi. Sau khi mình bỏ một chân mũi thì mình đi một mũi đơn. Rồi các bạn sẽ đi mũi V là 2 mũi đơn chung chân ở giữa nè. Đó. Tiếp tục các bạn đi một mũi đơn. Và các bạn bỏ chân mũi còn lại nè. Giống như mình bỏ chân mũi ở bên tay phải nè. Rồi đến cái phần tiếp theo nè, ngay chỗ cái rãnh có cái sợi vắt ngang này các bạn, mình đi 2 mũi chung chân vào đây. 1 nè, 2. Rồi, bây giờ mình sẽ đi hai bên hông. Chúng ta đi ở phần rãnh nè, sợi vắt ngang nè, phần rãnh nè, sợi vắt ngang. Mỗi vị trí mình sẽ đi một mũi đơn. Rồi, đến vị trí cái phần đầu ở bên tay trái này mình đi nè, thì các bạn cũng đi 2 mũi chung chân. Rồi. Có 5 chân mũi thì mình cũng bỏ một chân mũi ở đầu nè. Các bạn đi vào chân mũi tiếp theo. Rồi mũi ở giữa này các bạn đi mũi V 2 mũi chung chân. Rồi một mũi đơn. Và các bạn bỏ chân mũi cuối cùng này. Mình lại đi mũi V 2 mũi chung chân vào vị trí ở đây nè các bạn. Đây. Ngay cái sợi vắt ngang đó. Rồi, còn lại là mình đi vào cái phần rãnh nè, sợi vắt ngang nè, phần rãnh nè. Và mũi cuối cùng các bạn đi một mũi và chúng ta kết vòng, mình cắt chỉ luôn. Rồi, mình làm cái phần xanh xanh này là những ngón chân của thỏ đó các bạn, mình mô phỏng đó thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cái phần màu xanh xanh lớn trước ha. Các bạn tạo vòng tròn mã thuật nè. Lên một bính, các bạn sẽ đi 4 mũi đơn chung chân vào cái vòng tròn mã thuật nè. Rồi, các bạn rút thật mạnh, mình cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn nha các bạn. Rồi, còn 3 cái nhỏ nhỏ này thì các bạn chỉ đi một mũi đơn. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi lên một bính. Các bạn xoay lại đâm kim vào cái vòng tròn ma thuật á. Các bạn kéo chỉ lên và quấn chỉ kéo qua. Cắt chỉ luôn. Và mình làm ba cái như thế này nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn dùng súng bắn keo nè. Mình dán lại thôi các bạn. Sau khi phần túi xong thì mình sẽ làm phần quai nha các bạn. Mình làm phần quai màu nâu sữa. Bây giờ các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn sẽ lên 7 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi, bây giờ các bạn xoay kim lại nè. Mình để y như vậy nha các bạn. Xoay kim lại. Các bạn sẽ đâm kim vào bính số 1. Đây. Các bạn đâm kim vào một sợi thôi. Các bạn kéo chỉ lên. Và mình đi mũi đơn. Các bạn đánh dấu ở vị trí này lại nha. Ngay vị trí chúng ta vừa kết vòng lại. Rồi, các bạn sẽ đâm kim vào một sợi. Mũi đơn thứ 2 nè. Mũi đơn thứ 3. Mũi đơn thứ 4. Mũi đơn thứ 5. Mũi đơn thứ 6 và mũi đơn thứ 7. Sau đó các bạn gỡ kim đánh dấu ra nè.
Các bạn tiếp tục đi xoắn ốc, mình không có kết vòng mà tiếp tục các bạn đâm kim vào vị trí. Các bạn vừa gỡ kim đánh dấu ra đó, các bạn đi một mũi đơn. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi, bây giờ mình sẽ đi xoắn ốc, các bạn cứ đi như thế này, hết vòng là 7 mũi đơn. Gỡ kim đánh dấu ra, các bạn đi tiếp mũi đơn lên, chứ không có kết vòng. Rồi, đến kim đánh dấu các bạn gỡ ra. Bây giờ các bạn có thể gỡ ra luôn và chúng ta đi xoắn ốc. Các bạn nhớ đi cho nó kỹ, số mũi nó bị mất thì cái quai nó không có đều nhau nha các bạn. Nếu các bạn gỡ kim đánh dấu ra rồi thì chúng ta xem kỹ, còn nếu không các bạn sợ mình bị mất mũi đâu đó thì các bạn đánh dấu đến cuối vòng mình gỡ ra. Các bạn đâm kim vào một sợi và mình cứ đi xoắn ốc như thế này. Các bạn đi độ dài của phần quai này khoảng 40 cm nha. Và các bạn sẽ đi 2 sợi như vậy, hai bên quai túi đó các bạn. Rồi, chúng ta sẽ có cái phần quai như thế này. Rồi mình đi 2 sợi như vậy nha các bạn, mỗi một sợi dài 40 cm. Đã xong 2 quai, bây giờ mình sẽ lồng cái ống nhựa vào các bạn. Ống nhựa này á là nó có đường kính khoảng 0,7 cm, chưa tới 1 cm đâu các bạn. 0,7, 0,8 cm gì đó. Rồi, bây giờ các bạn sẽ lồng cái ống nhựa vào bên trong cái quai để cho cái quai mình nó được chắc chắn và nó căng lên nhìn nó đẹp hơn. Cái quai này mình đã lồng vào rồi nè các bạn. Các bạn lồng vào như thế này. Mình sẽ dùng một chiếc đũa, các bạn đun vào trước. Rồi sau đó mình sẽ lòn cái ống này theo sau. Nó sẽ dễ hơn đó các bạn. Đấy, các bạn lòn như thế này. Rồi khi các bạn lồng ống nhựa vào bên trong, các bạn cũng sẽ khâu lại cái phần đầu này cho nó bít lại luôn ha. Rồi bây giờ mình ráp lại nha các bạn. Các bạn để cái đầu thỏ nè, nó sẽ xuống dưới chút xíu. Các bạn đừng để như vậy, nhìn nó không đẹp ha. Các bạn cân đối để cái phần tay ở trên này nè, cho nó vừa với lại cái mí của miệng túi luôn ha. Rồi các bạn dùng súng bắn keo mình dán vào, sau đó mình lại đi thêm cái phần chỉ xung quanh đây để cho nó chắc chắn nha. Rồi các bạn để hai cái tay vào. Các bạn dán sơ để định vị, sau đó mình sẽ cho keo nhiều vào để cho nó dính nha các bạn. Cái này mình để sơ thôi, để mình có thể dịch chuyển được.
Rồi, bây giờ các bạn sẽ dùng chỉ để mình khâu sơ lại nè. Khâu xung quanh đây. Bây giờ nó đã ổn rồi thì các bạn thêm keo vào. Rồi bây giờ mình sẽ làm một cái hoa hồng nhỏ nhỏ để trang trí trên cái tay thỏ nha các bạn. Trước tiên thì các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Rồi, các bạn lên 28 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Được 28 bính rồi các bạn lên một bính. Sau đó các bạn xoay lại. Các bạn đi một hàng 28 mũi đơn. Đã được 28 mũi đơn. Bây giờ các bạn sẽ lên 4 bính. Rồi các bạn xoay lại ha. Các bạn sẽ đếm bắt đầu từ ở chân mũi đầu tiên là 1, 2, 3. Đến chân mũi thứ tư. Các bạn đi một mũi đơn. Tiếp tục lên 4 bính. 1, 2, 3, 4. Các bạn đếm tiếp 1, 2, 3, 4. Đi một mũi đơn. Rồi lên 4 bính. Các bạn cũng sẽ đếm 1, 2, 3 đến bính thứ tư. Đi một mũi đơn. Và các bạn đi đến cuối hàng. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ có 7 khoảng nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rồi bây giờ chúng ta đi cánh hoa nè các bạn. Các bạn lên một bính, xoay lại. Các bạn đi một mũi đơn. Xong các bạn đi một mũi nửa kép. Và các bạn sẽ đi 2 mũi kép đơn. Rồi sau đó mình lại đi đối xứng là các bạn đi mũi nửa kép trở lại. Và cuối cùng là mũi đơn. Cánh hoa của mình là như vậy nha các bạn. Tiếp tục các bạn lặp lại cánh hoa thứ hai. Một mũi đơn, một mũi nửa kép, 2 mũi kép đơn. Rồi xuống trở lại là một mũi nửa kép và một mũi đơn. Tương tự như vậy mình đi 7 khoảng này đều như vậy nha các bạn. Đến cuối hàng thì các bạn cắt chỉ và mình cắt chừa ra một đoạn để chúng ta có thể khâu lại. Khi mình cuộn lại xong các bạn khâu lại ha. Đây, bắt đầu các bạn cuộn ở đầu này và mặt trái của nó luôn. Rồi các bạn khâu lại. Rồi bây giờ mình để qua một bên. Các bạn sẽ làm phần lá nha. Các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Cái vòng tròn lớn nha các bạn. Để mình đi vào đây nè. Các bạn lên 2 bính. Các bạn sẽ đi 3 mũi nửa kép. Một mũi nửa kép này. Mũi nửa kép thứ hai. Mũi nửa kép thứ ba. Rồi, các bạn sẽ đi 3 mũi kép đơn. Một mũi kép đơn. 2 mũi kép đơn. 3 mũi kép đơn. Rồi các bạn sẽ đi một mũi kép đôi. Sau đó các bạn lên một bính, các bạn xoay lại. Mình đâm kim qua 2 sợi này nè các bạn. Quấn chỉ kéo lên. Mình đi một mũi đơn ở đây. Rồi, sau đó các bạn lại đi đối xứng với phần mình vừa đi, đó là các bạn đi 3 mũi kép đơn. 1 rồi. 2 3.
Rồi các bạn sẽ đi 3 mũi nửa kép, 1 2 3. Rồi các bạn nắm cái đầu sợi chỉ, các bạn rút. Và mình kết vòng luôn nha các bạn. Rồi mình làm 2 lá như vậy các bạn, sau đó mình dán vào như thế này. Xong rồi các bạn sẽ dán vào đây. Bây giờ mình sẽ đi thêm 2 bông hoa như thế này để trang trí nha các bạn. Thì ở phần trong á, các bạn sẽ đi màu vàng đậm. Các bạn tạo vòng tròn ma thuật nè. Lên một bính, các bạn sẽ đi 8 mũi đơn vào vòng tròn này. 1 2 3 4. Rồi được 8 mũi rồi các bạn nắm cái đầu chỉ mình rút thật mạnh nha. Rồi, các bạn đâm kim qua mũi đầu tiên. Bắt đầu mình nói màu chỉ màu vàng ấy các bạn, vàng nhạt hơn chút. Các bạn sẽ kéo chỉ lên. Rồi, bây giờ mình đi nè, các bạn lên một bính. Các bạn đếm đủ 8 chân mũi nha, 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi. Chân mũi đầu tiên là các bạn sẽ đi một mũi đơn. Và mình đi thêm một mũi nửa kép nữa vào chung chân mũi đó luôn. Tiếp tục qua chân mũi tiếp theo các bạn đi một mũi nửa kép trước, sau đó một mũi đơn và một mũi trượt vào chân mũi mình vừa đi. Các bạn trượt vào luôn ha. Rồi. Tiếp tục các bạn trượt qua chân mũi tiếp theo. Là mình được một cánh hoa rồi nè các bạn. Trượt vào chân mũi tiếp theo, các bạn lên một bính. Đi một mũi đơn, một mũi nửa kép. Tiếp tục chân mũi tiếp theo, mũi nửa kép, mũi đơn và mũi trượt chung chân luôn. Rồi các bạn trượt đến chân mũi tiếp theo. Lên một bính, mình đi giống như vậy các bạn, một mũi đơn, một mũi nửa kép. Tiếp tục một mũi nửa kép, một mũi đơn, một mũi trượt. Chung chân mũi cuối cùng là mình đi 3 mũi đó, mũi nửa kép, mũi đơn, mũi trượt. Sau đó trượt qua chân mũi tiếp theo. Lên một bính, đi một mũi đơn, mũi nửa kép. Tiếp tục mũi nửa kép, mũi đơn và một mũi trượt. Rồi các bạn kết vòng. Mình đã thành một cái bông hoa. Rồi các bạn làm 4 chiếc lá nhỏ như thế này để mình ghép vào cái bông hoa nhỏ ha. Bây giờ các bạn cũng tạo vòng tròn ma thuật nè. Sau đó các bạn đi vào cái vòng tròn này. Đầu tiên là 2 mũi đơn. Kế đó là các bạn đi 2 mũi nửa kép và một mũi kép đơn. Sau đó các bạn lên một bính. Mình đâm qua hai sợi này nè các bạn, kéo chỉ lên, đi một mũi đơn. Rồi các bạn đi một mũi nửa kép, mũi nửa kép thứ hai, mũi đơn, 2 mũi đơn nữa là mình đi đối xứng đó các bạn. Rồi các bạn rút cái sợi chỉ, kết vòng. Rồi bây giờ các bạn sẽ dán vào. Các bạn trang trí ở 2 vị trí như thế này. Rồi bây giờ mình lồng cái lót túi vào và mình khâu nha các bạn. Các bạn khâu lót túi trước, sau đó mình mới kết phần quai vào.
Rồi mình khâu lại nha các bạn. Sau khi khâu lót túi xong thì các bạn khâu luôn phần quai vào ha. Các bạn vuốt ra để cái khoảng này nó không có ống nhựa để mình khâu vào. Rồi các bạn dùng kim và cước khâu mình khâu lại thôi. Xong rồi các bạn ơi, mình vừa hướng dẫn xong phần móc chiếc túi thỏ. Rất đẹp và dễ thương nha các bạn. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video.